Đó, thế bây giờ chúng ta sẽ có hai kịch bản như sau, mọi người tham khảo nhé. Một là chúng ta sẽ chờ nó phá qua vùng 4175 ở đây, mọi người sẽ sell và cố gắng giữ dài một lệnh về đến cái vùng 618, đó chính là về vùng 4032 ở đây. Đó, từ đây chúng ta có thể buy dài lên. Đó, đây là kịch bản nhất nha. Kịch bản thứ hai là nếu trường hợp mà nó tăng tiếp thì nó sẽ tăng tới đâu? Ở đây thì mọi người chú ý. Hello, xin chào mọi người, chào mừng mọi người trở lại với kênh Bản Lĩnh Official của mình. Rồi, hôm nay là ngày cuối tuần thì mình lại làm video phân tích thị trường Forex, chia sẻ cho mọi người trong tuần tới. Cụ thể hơn mình phân tích con DXY, con vàng và thị trường Bitcoin, chia sẻ cho mọi người dựa trên góc nhìn cá nhân của mình, và mình không có kêu gọi ai đầu tư gì cả. Mình sẽ chia sẻ cho mọi người làm sao để chúng ta có thể dễ hiểu nhất và có được những cái điểm vào lệnh an toàn nhất, SLTP là tối ưu nhất. Đó, để chúng ta cố gắng mang lại được cái lợi nhuận tốt nhất cho nhau. Đó, mình thì mình chỉ mong là đưa ra cho mọi người những tín hiệu nuôi dài một chút, nuôi cái TP nó xa một chút để chúng ta đỡ phải vào lệnh nhiều. Bởi vì mọi người hình dung là ở trong cái thị trường này chúng ta càng giao dịch nhiều thì nó giống như một canh bạc ấy. Chúng ta càng đánh nhiều thì khả năng chúng ta thua càng cao, đúng không ạ? Chúng ta thắng được một ít mà chúng ta biết dừng ấy, thì chúng ta cứ nhặt nhạnh từng tí một như vậy chúng ta sẽ thành nhiều. Còn chúng ta cứ tham lam mà chúng ta cứ càng giao dịch nhiều thì chúng ta lại càng quấn vào cái vòng xoáy thua lỗ. Đó thì đấy là cái mà mình đang nhận ra được và mình muốn chia sẻ với mọi người để làm sao chúng ta giao dịch ít nhưng có chất lượng, tìm những cái điểm vào lệnh nó chất lượng, nuôi dài thì chúng ta sẽ vừa nhàn đầu mà lợi nhuận mang lại nó lại còn tốt hơn cả cái việc chúng ta scalping, được chưa? Rồi, thế thì trong tuần tới mọi người về mặt tin tức mọi người nhìn thấy này là vào ngày thứ hai chúng ta không có tin gì cả, đúng không ạ? Thứ ba chúng ta có cái lãi suất của đồng Úc, AUD, rồi là việc làm rơi ETS của USD, đúng không ạ? Ngày thứ tư chúng ta có dự dầu thô, lãi suất của đồng Canada. Ngày thứ năm rạng sáng ngày thứ năm vào lúc 2 giờ và 2 giờ 30 chúng ta sẽ có quyết định lãi suất của đồng USD. Đây là cái tin rất là mạnh và chúng ta cần phải lưu ý ở buổi đêm nhé. Đó, hiện tại thì đang kỳ vọng là giảm lãi suất, không biết nó có giảm được không. Nhưng mà nếu mà với cái tình trạng giảm lãi suất như vậy mà thị trường tốt thì vàng có thể sẽ bứt phá tăng rất là mạnh mẽ. Nhưng mà để xem nó có đúng kỳ vọng xảy ra hay không ạ nhá. Đó, và ngày thứ sáu chúng ta không có tin gì cả. Như vậy tuần tới chúng ta sẽ tập trung vào các tin mạnh vào ngày thứ năm, rạng sáng ngày thứ năm, tức là đêm ngày thứ tư. Mọi người chú ý như mình nha. Rồi, còn bây giờ chúng ta sẽ phân tích về đồ nến luôn. Đầu tiên chúng ta vẫn sẽ bắt đầu ở con DXY này. Thì mọi người thấy là DXY trong tuần vừa rồi, nến tuần của nó đóng một cái nến giảm rất là mạnh và thoát ra khỏi cái vùng hỗ trợ đây. Tuy nhiên thì đóng nến, thân nến không qua được cái dầu ở đây, nó chỉ hơi lẹn qua một tí thôi thì cũng chưa thực sự gọi là phá qua được. Đó, và mình có vẽ ở đây một cái hộp như vậy rồi, nên là chúng ta sẽ đây, mình có thể bỏ ra thì mọi người thấy là nó chỉ xém qua một chút xíu, thì cái lực này của nó không đủ để cho DXY trong tuần tới nó có thể giảm tiếp vào đâu. Đó, nên chúng ta sẽ cần phải sang khung nhỏ hơn, khung D chẳng hạn. Như D ở đây thì đã phá qua rồi. Đó, nến D thì nó phá qua rõ ràng hơn. Tuy nhiên thì nến D 2 ngày cuối tuần nó lại một cái đóng lên và một cái rút chân ở ngay cái vùng cản này. Thế thì chứng tỏ là chưa chắc con DXY này đã giảm xuống được, mà có thể nó sẽ hồi phục lên. Đó, và có thể hồi phục lên cao hơn, lên đến những vùng trendline trên này hoặc là lên những vùng cung trung gian đây, được chưa? Thế thì chỗ này sẽ là cái vùng mà DXY có thể sẽ đẩy giá. Như vậy tuần tới mình sẽ ưu tiên cho việc là đồng đô la nó sẽ tăng. Đó, có thể tăng từ đầu tuần cho đến tin non farm. Khi mà tin hạ lãi suất giảm, đó thì có thể đồng USD nó sẽ giảm đi, đúng không ạ? Và lúc đó thì có thể là nó đã đạt được cái ngưỡng đủ để nó giảm rồi. Đấy, mình sẽ kỳ vọng đi như vậy. Đó, thì đây là kịch bản của mình với con DXY trong tuần tới. Đầu tuần thì hy vọng nó tăng, và giữa tuần và đến cuối tuần thì DXY sẽ ưu tiên về giảm. Đó, và các cặp như là AU, GU, các đuôi U đằng sau thì sẽ ưu tiên cho việc là bán xuống vào đầu tuần. Đó, vào cuối tuần thì chúng ta mua lên. Còn các cặp như là UJ, UCAC, UCSF thì chúng ta đánh ngược lại. Đó là con DXY. Tổng quan về thị trường đồng đô la là như vậy. Bây giờ chúng ta sẽ sang cụ thể hơn ở con vàng nhé. Vàng sẽ là cái cặp mà mình sẽ tập trung vào phân tích thật là kỹ và phân tích nhiều, tại vì đây là cái cặp mà mọi người sẽ giao dịch nhiều nhất. Rồi, thế thì nhìn về mặt sóng ở đây thì nó vẫn đang là có sóng tăng lên. Cái này thì quá là dễ rồi, 1, 2, 3, 4 và 5 đang đi lên con 5. Đó, hôm vừa rồi thì mình tính thực ra không phải hôm vừa rồi mà đợt trước, cách đây khoảng 1-2 tuần
Mình tính là chỗ này nó sẽ tạo ra một cái đường kênh giá giảm, tại vì đây mình nghĩ nó sẽ là một con ABC chứ nó không xuống ít như vậy. Nhưng mà hiện tại thì những cái tín hiệu cho ra là chỗ này khả năng cao là chưa có tín hiệu cho giảm dài được, rất là khó giảm. Đó, tại vì nến tăng ở đây cũng rất là mạnh này. Đó, và mọi người thấy là trong tuần vừa qua thì nó đóng một cái pin 3 đỏ, nhưng mà nó còn chưa hồi về được nổi nửa cây đến tuần trước cơ. Đó, thì mình vẫn chưa biết là liệu rằng cây này nó có là gì ạ, tín hiệu để cho nó giảm hay không. Còn để mà giảm được thì cần một cái xác nhận nữa, được chưa? Đó, thì đến tuần chưa có tín hiệu gì cả, tạm thời ta bỏ qua. Sang đến D, đến D thì mọi người có thể thấy là nó đi rất là khó chịu, toàn là những cái doji ngược. Đó, doji ngược trên rồi ngược dưới đều như vậy hết, và hiện tại nó vẫn đang giữ ở cái vùng đỉnh ở đây. Đó, cái vùng đỉnh này là vùng giá 46 là 45, vẫn đang tôn trọng cái vùng này. Và hôm vừa rồi đến những cái phiên giao dịch cuối cùng của con vàng thì nó đạp xuống rất là mạnh và đạp xuống rất là sâu luôn, mọi người thấy không ạ? Giảm rất là mạnh, từ đang giá tận 55 mấy mà nó đạp một phát xuống còn có dưới cả 4.200 luôn, tức là chỉ trong vòng có vài tiếng đồng hồ cuối ngày đây, trong cái 4 giờ này. Đó, 2 cây cuối ngày nó đạp một phát xuống đi hơn 50 giá luôn. Như vậy là khả năng cao là vàng chỗ này nó là một cái pha chốc đỉnh để làm gì, để nó dụ buy vào, và có thể tuần tới thì vàng nó sẽ ưu tiên cho giảm. Đó, tại vì nó không phá được mà thì mình vẫn ưu tiên cho giảm thôi. Ngoài ra chúng ta sẽ vẽ thêm một cái đường kênh giá ở đây, đường trendline ở đây, và ra để ngắm xem là liệu rằng nó có phá được qua cái đường kênh này không. Đó, đây là một kênh này, được chưa? Ở đây mình sẽ nhìn là sóng của nó nhé. Sóng của nó ở đây thì mình đang tính thôi. Thì chỗ này là con ABC này, thì chắc chắn là ABC xong con 4 rồi. Một là có thể xong rồi, hai là chưa. Đó, nhưng mà tạm thời thì là ABC. Chỗ này sẽ là một này, con 1 này. Đây cả con 1 đây. Con này là sorry mọi người, là đây là con 1. 3, 4 và con 5. Đó, thì chỗ này mình đang nghi ngờ thôi nhé, là đây sẽ là một con 1 khởi đầu mới của con sóng 5 to, và bây giờ sẽ điều chỉnh một con sóng ABC để lên một con sóng 3 lớn. Đó, tại vì thực ra ấy, là chỗ này mình không tính được nó là một con ABC. Đó, ban đầu thì mình tính là ABC đến đây là xong rồi, nó giảm luôn này, nhưng bây giờ nó lại tăng lên một nhịp như vậy nữa thì chỗ này nó sẽ là 1, 2, 4, 5 chứ không phải là ABC được. Đó, thì đấy là cái mà mình đang kỳ vọng như vậy. Còn bây giờ giảm thì nó cũng sẽ giảm về đến vùng Fibo. Mọi người nhớ là sóng 2 thì nó hay giảm về đến vùng Fibo là bao nhiêu ạ? 0.756. Đó, thì nếu trường hợp mà vàng trong thời gian tới mà giảm được thì có thể giảm về đến cái vùng này. Ít nhất là 618 hoặc 756 ở đây. Đấy, cái vùng mà nó có thể quay về test lại thì là cái vùng đáy này. Đó, thì đây là cái kỳ vọng của mình thôi. Còn không biết là nó có giảm hay không thì phải chờ. Đó, để xác nhận nó giảm thì ít nhất nó phải phá được qua cái đáy này. Đây, cái đáy đây này. Đấy, phá được qua đáy này cơ mới giảm được, chứ còn nó không phá được thì chưa chắc đã giảm đâu. Tức là cái đáy thì xác nhận giảm nó là đáy ở vùng 81, hoặc là xác nhận rõ hơn thì nó nằm ở 75. Đó, đây cái đáy 75 này, 76 này, phá qua đây thì khả năng cao là giảm, không cần cái trendline ở đâu. Đó, cái trendline này thì nó phụ thôi, nhưng phá qua vùng này là xác nhận giảm rồi, tại vì nó tạo ra đỉnh sau thấp hơn đỉnh trước và đáy sau thấp hơn đáy trước rồi. Còn nếu trường hợp nó không phá được thì nó lại y ngang và có thể đi vòng lên. Đó, thì bây giờ chúng ta sẽ có hai kịch bản như sau, mọi người tham khảo nhé. Một là chúng ta sẽ chờ nó phá qua vùng 4175 ở đây, mọi người sẽ sell và cố gắng giữ dài một lệnh về đến cái vùng 618, đó chính là về vùng 4032 ở đây. Đó, từ đây chúng ta có thể buy dài lên. Đó, đây là kịch bản nhất nha. Kịch bản thứ hai là nếu trường hợp mà nó tăng tiếp thì nó sẽ tăng tới đâu? Ở đây thì mọi người chú ý là chúng ta có sóng 1, sóng 2, đây là con 3 xong rồi, con 4 thì cái con 4 này ạ, con 4 này. Đó, thì mình đang tính nó là A, B và C, tức là nó có thể tạo ra một con sóng ABC như thế này. Đây mình sẽ dùng kênh giá. Nó có thể tạo ra một kênh ABC như này. Đó. Thế thì đây là kịch bản thứ hai này. Mọi người sẽ canh cho mình, mặc dù là nó phá vào vùng này rồi nhé, nhưng chúng ta vẫn sẽ canh cho mình một cái lệnh buy nhỏ ở đây, ở cái vùng giá khoảng tầm 58. Nếu mà về vùng này mà nó không phá, được chưa? Thì mọi người có thể canh buy. Hoặc là nếu mọi người thích an toàn hơn thì chờ nó phá ngược lại 75, chúng ta buy lên và ta ăn con sóng 5 này. Đó, thì đây là kịch bản thứ hai, có hai kịch bản cho mọi người nhé. Đó, còn nếu trường hợp nó tăng luôn thì sao? Nếu trường hợp nó tăng luôn ấy, thì cái chỗ này mình đang không biết là liệu rằng nó sẽ đi kiểu gì. Đó, tại vì chỗ này là con ABC rất là rõ ràng rồi, thì khả năng phải xuống chứ không tăng được. Nếu mà tăng ngay thì chỗ này lại sang kịch bản thì chúng ta lại phải chờ thôi.
chờ khi nào hình thành một kịch bản nó rõ ràng hơn thì mình sẽ tính tiếp. Tóm lại phá 75 thì mình sell và về đến 58 mình chốt, hoặc là mình dịch SL một chốt ít đi, canh lại cho mình buy ở vùng này. Nếu nó thủng qua vùng này luôn thì khả năng cao sẽ dụng về cái vùng dưới này, thì chúng ta cứ thế chúng ta nuôi thôi, được chưa? Đó, còn trong trường hợp mà nó lên thì chúng ta bắt buộc phải chờ rồi, phải chờ nó phá được cái vùng đỉnh trên này là vùng 48, 46, 48 thì chúng ta mới xác nhận là buy lên được. Chứ còn cái vùng này lanh quanh đây thì khó đánh lắm. Hoặc là chúng ta vào những khung nhỏ hơn, tìm những cái điểm vào nhỏ hơn, ta scalping thì ok. Đó, chứ còn khung lớn mà nuôi dài thì chúng ta chỉ có kịch bản, mình chỉ có mỗi kịch bản là buy ở đây hoặc là thủng qua đây để giảm tiếp. Đó, đây mình sẽ vẽ cả hai ra đây cho mọi người tham khảo nhá, được chưa? Đó thì đấy là về mặt sóng Elliott để mọi người có thể tham khảo. Ngoài ra thì chúng ta có thể kết hợp thêm những phương pháp khác để chúng ta tìm thêm những điểm vào lệnh nhá. Nhưng mà đây là cái điểm vào lệnh của mình khá là tối ưu rồi. Nếu bạn nào tham khảo video của mình mà cảm thấy là trùng ý tưởng thì chúng ta canh cùng nhau thôi, được chưa? Đó thì đó là con vàng. Chúng ta sẽ sang cái con cuối cùng là Bitcoin. Rồi đến sang Bitcoin thì mọi người thấy là nến D của Bitcoin hôm vừa rồi lại có một cái đâm xuống, được chưa? Lại quay về giá 89k. Hôm vừa rồi đợt rồi lên tận 93k thì lại đâm xuống rồi. Đó, như vậy thì Bitcoin nó sẽ lanh quanh ở cái vùng này thôi, mãi chưa lên được. Mình thì mình kỳ vọng nó đâm một phát lên trên này, sau nó giảm, nhưng mà nó không đâm được, nó giảm luôn. Đó, thì thôi kệ nó. Với Bitcoin thì mình vẫn kỳ vọng nó sẽ có một nhịp giảm mạnh về 75k, chả biết nó có về được không. Nhưng tạm thời thì mình cứ kỳ vọng như vậy đã. Còn để mà xác nhận nó giảm thì bây giờ phải phá được lại cái vùng 84k ở đây này thì mới giảm được. Còn nếu không phá được ở đây thì không giảm ở đâu, khó giảm lắm. Tại vì đang tạo ra trend tăng mà, đang làm sao trend tăng như vậy thì nó vẫn ưu tiên cho tăng chứ, đúng không ạ? Đó. Còn về mặt sóng thì con này thì khá là dễ rồi, ABC rất rõ ràng rồi. Đó, không có gì phải bàn cãi nữa cả. Thì nếu đúng ra thì chỗ này sẽ là một con nhịp giảm mạnh luôn. Đó, và giảm mạnh về đây là đẹp. Đấy, thì đây là mình kỳ vọng như vậy nhá. Còn thực ra thì đi đúng hay không thì chúng ta phải chờ tín hiệu thôi. Đó, thì Bitcoin mình sẽ ưu tiên cho giảm và vẫn sẽ ưu tiên cho sell chứ không buy tầm này. Đó, phá qua vùng này thì sell tiếp. Đó, còn hồi lên được thì mình cũng ưu tiên sell, trừ khi nó phá cái đỉnh ở cái vùng 94k này thì mình mới buy. Nhưng mà thực ra tầm này buy chỉ start thôi, chứ mình không kỳ vọng cái việc là Bitcoin nó sẽ tăng trưởng lên một đỉnh mới đâu. Thế là mình nghĩ là như vậy. Còn khi mà nó về được vùng 75 này thì mình kỳ vọng là từ đây có thể bứt phá lên và TP tại một đỉnh mới là chuyện bình thường, được chưa? Thì đấy là cái mà mình muốn chia sẻ với mọi người để mọi người tham khảo. Còn đúng hay sai thì phải chờ thị trường nó chạy sau đó mới xác nhận được. Đó, nhưng tuy nhiên thì mình cũng đã dự đoán khá là đúng về Bitcoin từ cái năm 2022, 2023 và mình đã chia sẻ với mọi người rồi. Ai mà ôm coin thì đều thắng cả, đúng không ạ? Và mình cũng thắng từ coin. Đó, và mình cũng hy vọng là những phân tích của mình mang lại được những cái giá trị tốt nhất, mang lại cho mọi người. Còn tùy mọi người hiểu thôi. Đó, thấy tốt thì tốt, mà không tốt thì cũng là không tốt, tùy góc nhìn của mỗi người, được chưa? Rồi ok, thì đó là bài phân tích của mình trong video ngày hôm nay. Đó, trong quá trình mình phân tích, mọi người cần mình hỗ trợ điều gì hay là cần mình tư vấn cái gì thì có thể inbox riêng cho mình. Ai mà đang kẹt lệnh cần mình hỗ trợ thì mình cũng sẽ cố gắng hỗ trợ mọi người hết mình luôn. Đó, ai mà muốn học kiến thức thì cũng inbox riêng cho mình có những cái lớp 11 dạy mọi người, học phí rất là rẻ. Nói thật với mọi người, học phí như cho để làm gì, để cho mọi người có trách nhiệm học thôi, chứ còn mình chả phải lấy đắt. Đó, mình cũng không lấy đắt làm gì cả. Mọi người không tin thì inbox riêng cho mình sẽ chia sẻ cho mọi người xem học phí là bao nhiêu. Đó, còn so với ngoài kia học phí là bao nhiêu, mình rẻ chắc chỉ khoảng 1/10 của họ thôi, là mình chia sẻ rất là thật. Đó, còn nếu mọi người mà muốn học mà free thì mình cũng sẽ chỉ cho mọi người cách học free luôn, học theo thứ tự như nào, bài gì trước, bài gì sau, học ở đâu, chia sẻ cho mọi người hết, miễn sao là chúng ta có thể hỗ trợ hợp tác với nhau. Đó, hợp tác đầu tư, chúng ta cùng nhau kiếm tiền. Ở đây mình không có xin ai cái gì cả, và chúng ta cũng không phải xin ai gì hết. Ở đây là chúng ta hợp tác win-win. Đó, mọi người win thì mình cũng win, còn mọi người thua thì mình cũng thua. Tóm lại là như vậy, chứ còn không có backcom back trước gì cả. Nên mọi người đừng có hy vọng vào nhóm của mình sắp được backcom nhé, không có backcom gì đâu ạ. Đây mình chia sẻ rất là thật. Mọi người thích backcom thì ra nhóm khác. Đương nhiên rồi, các nhóm backcom thì mọi người yên tâm đi, đó là khoảng tầm 99% là thua lỗ. Đây mình chia sẻ rất là thật, mình chưa thấy một cái nhóm backcom nào kiếm được tiền hết. Tại sao thì mọi người inbox riêng cho mình để chia sẻ với mọi người nhá. Rồi bây giờ mình xin dừng lại ở đây. Xin chúc tất cả mọi người một tuần mới chúng ta giao dịch thành công và đạt được nhiều lợi nhuận ở trường Forex nha. Xin chào mọi người, hẹn mọi người video lần sau.